Xin chào các bạn. Để những cây hoa phong lan luôn có được nhiều hoa, nụ hoa rất nhiều, rất dài và phát triển rất nhanh, hãy chăm sóc cho cây luôn được xanh tốt, khỏe mạnh. Rễ đóng vai trò rất quan trọng để giúp cho cây được trao đổi chất dễ dàng hơn. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới. Với cách chăm sóc này, hoa lan sẽ được xanh, lá khỏe, rễ phát triển mạnh. Nó giúp cho hoa nở được nhiều hơn. Những cành hoa rất dài, hoa luôn tươi đẹp và rực rỡ. Có rất nhiều hoa lan đua nhau nở rộ. Cách làm này giúp những cây hoa lan luôn nở nhiều, đẹp quanh năm. Các bạn chỉ cần sử dụng cà phê. Cà phê luôn có tính kháng khuẩn nhẹ, có chứa rất nhiều dưỡng chất, không chỉ tốt cho hoa lan mà rất tốt cho những cây trồng khác. Và hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng bột yến mạch. Nó sẽ rất tốt giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển. Các bạn có thể dùng nước vo gạo để thay thế. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Để một cây hoa lan có thể phát triển được xanh tốt, luôn có được nhiều rễ khỏe mạnh, hồi sinh như thế này, trước khi bón phân, các bạn cần phải tưới nước trước cho cây. Và điều này sẽ rất quan trọng với những cây hoa lan mà chúng ta muốn nó phát triển. Cách làm này sẽ giúp cho cây duy trì độ ẩm, rễ phát triển rất nhanh. Và hãy để trong 25 phút. Và nó sẽ rất tốt cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Các bạn sẽ giúp nó được phát triển nhanh hơn theo cách này. Và với cách làm này, những cây rất yếu của các bạn nó sẽ được phát triển, luôn có được những chiếc rễ hồi sinh. Một điều rất tuyệt vời. Và nó sẽ dần được phục hồi, khỏe mạnh hơn. Nếu không làm cách này thì những loại phân bón đều trở nên vô ích. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn có được những chiếc lá cứng cáp, khỏe mạnh và luôn được xanh tốt hơn. Khi độ ẩm được duy trì tốt, rễ cũng sẽ được hồi sinh, phát triển nhanh hơn. Và cũng tạo điều kiện giúp cho cây trao đổi chất rất dễ. Với những cây hoa lan này, nó sẽ mọc được những cây nhỏ nhiều hơn, xanh tốt và được khỏe mạnh hơn. Và những cây rất nhỏ như thế này, nó sẽ được xanh, được khỏe mạnh, hồi sinh rễ. Và chúng ta vẫn phải làm điều này. Nó loại bỏ những chất xơ trong chất trồng rất hiệu quả.
Hoa lan của chúng ta sẽ được hồi sinh nhanh, những chiếc lá dày hơn, lá mới phát triển được xanh tốt hơn, những chiếc rễ được hồi sinh, khỏe mạnh. Và các bạn nên tưới cho cây vào buổi sáng. Sau 25 phút, các bạn lấy ra. Và đây là cách để giúp cho những chiếc lá mới được phát triển nhanh, xanh, khỏe mạnh hơn. Lá cứng cáp và cây rất khỏe. Nó là một trong những nguyên nhân làm cho hoa lan không phát triển và không có hoa. Chất trồng rất bẩn. Nó đã cản trở quá trình trao đổi chất của cây, làm cho rễ và chất trồng rất dễ bị nấm và vi khuẩn. Và đây là nguyên nhân làm cho hoa lan dễ bị thối rễ. Cây sẽ không phát triển rễ được và dẫn đến những cây hoa lan sẽ không bao giờ có hoa. Nên chúng ta cần phải tưới đến khi nào nước này trong trở lại là các bạn sẽ ngưng. Nó sẽ được trong như thế này. Không riêng gì bón phân, các bạn có thể thực hiện việc làm này mỗi tháng một lần để làm sạch rễ và chất trồng, tạo điều kiện cho phân bón mới được hấp thụ. Sau khi nước cà phê đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500 ml nước ở nhiệt độ phòng. Và phương pháp thứ nhất, các bạn hãy sử dụng nước này để chúng ta lau lá cho hoa lan. Và nó là điều kiện rất tốt để các bạn chăm sóc những cây hoa lan yếu và kém phát triển. Và hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Hãy nhớ lau dưới mặt lá này để ngăn sự phát triển của các loại côn trùng. Khi các bạn sử dụng cách làm này trên hoa lan, nó sẽ góp phần giúp cho những cây yếu và chậm phát triển sẽ được hồi sinh rất nhanh. Cà phê có tính kháng khuẩn nhẹ, do đó khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ tạo điều kiện giúp cho những chiếc lá mới được hồi sinh rất nhanh. Lá rất cứng và khỏe, và điều này sẽ giúp cho những chiếc lá mới được mọc rất nhanh, rễ được hồi sinh khỏe mạnh hơn. Với những loại phân bón hữu cơ, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn, vì nó tuy hấp thụ chậm, nhưng khi đã phát triển thì cây sẽ rất bền vững theo thời gian. Khi sử dụng những cách làm này, nó sẽ hỗ trợ rất tốt để chúng ta có thể tận dụng những chất hữu cơ có sẵn tại nhà. Chăm sóc cho hoa lan là điều rất tuyệt vời.
Khi hoa lan của các bạn có những chiếc lá bị vàng thì đây là cách tốt nhất để chúng ta chăm sóc. Và điều này giúp cho lá luôn bóng, khỏe mạnh hơn. Lá mới phát triển tốt, rễ được hồi sinh. Những cây hoa lan nhỏ sẽ được phát triển nhanh. Với những cây hoa lan nhỏ, các bạn nên trồng trên những chậu nhỏ như thế này. Nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển tốt. Cây luôn xanh tốt và luôn rất khỏe mạnh. Và nó là điều kiện tuyệt vời để những cây hoa lan của các bạn luôn được khỏe mạnh hơn trong mọi điều kiện thời tiết. Khi chúng ta chăm sóc theo cách này thì các bạn cần phải kiên nhẫn. Vì đối với những cây hoa lan đều có sức sinh trưởng và sự phát triển đều không giống nhau. Với những cách làm này thì cho dù những cây yếu ớt nhất nó cũng vẫn được hồi sinh. Và phương pháp thứ hai, các bạn hãy dùng nó để tưới phun sương cho cây. Và các bạn hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Và chúng ta nên sử dụng vào buổi sáng, không sử dụng vào ban đêm. Nó thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển sẽ luôn được xanh. Cây phát triển rễ rất tốt và được bền vững theo thời gian, luôn rất xanh và được khỏe mạnh theo cách làm này. Những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển. Và cũng từ cách làm này, các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan hồi sinh rất nhiều cây nhỏ từ gốc. Nó giúp cho cây được khỏe mạnh. Các loại côn trùng như nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Cây luôn được xanh, rất tốt. Và điều này sẽ giúp cho cây bền vững trong thời gian rất dài. Còn đối với những cây hoa lan rất yếu, các bạn nên sử dụng cách làm này cho cây. Vì đây là chất hữu cơ nên chúng ta rất yên tâm. Đây là một trong những cây hoa lan rất yếu. Và khi đã sử dụng cách làm này thì nó đã được hồi sinh rễ rất tốt. Một giải pháp tuyệt vời cho những loại phân bón hữu cơ. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy khuấy đều lên. Và chúng ta hãy lọc vỏ cặn, hòa chung với nước cà phê này. Nó sẽ tạo ra một dưỡng chất rất tốt cho hoa lan phát triển. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển rất nhanh. Và nó luôn là cách để bảo vệ cho những chiếc rễ được phát triển tốt. Các bạn hãy để như thế này trong 25 phút
để bảo vệ cho những chiếc rễ được tốt hơn. Và có thể xen kẽ với những loại phân bón khác để giúp cho cây luôn được khỏe mạnh. Tùy vào số lượng hoa trong vườn mà các bạn có lượng phân bón phù hợp. Và cây hoa lan này mình đã sử dụng loại dinh dưỡng này rồi, nên mình sẽ không sử dụng tiếp. Hoa lan sẽ được xanh và phát triển vững mạnh theo thời gian. Sau đó các bạn lấy ra và hãy luôn đặt những cây hoa lan ở nơi có ánh sáng để nó giúp cho lá được xanh hơn, cây quang hợp được tốt hơn. Và ánh sáng tốt nhất là ánh sáng khuếch tán trong ngày. Lá sẽ luôn khỏe mạnh, bóng. Và loại phân bón này sẽ giúp cho cây rất bền vững theo thời gian, được xanh và luôn được khỏe mạnh hơn. Là một trong những loại phân bón để giúp cho hoa lan phát triển những cây nhỏ rất tốt. Điều này sẽ khuyến khích giúp chúng ta có được những cây hoa lan khỏe mạnh hơn và hoa sẽ nở nhiều hơn từ những loại phân bón như thế này. Với những loại hoa lan chậm phát triển, các bạn hãy ưu tiên sử dụng những loại phân bón hữu cơ như thế này, sẽ giúp cho cây vững mạnh theo thời gian. Lá luôn khỏe và rễ được hồi sinh là điều rất tuyệt vời. Với những cây chậm phát triển hoặc bị côn trùng thì nó vẫn được phát triển rễ rất nhanh và được khỏe mạnh. Hãy luôn chăm sóc những cây hoa lan thân yêu bằng những loại phân bón hữu cơ để giúp cây bền vững theo thời gian. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách và trên kênh có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Hoa lan sẽ được xanh, cây mọc được rễ tốt hơn. Và điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn hồi sinh được những bông hoa to, nở lâu tàn, đẹp rực rỡ theo thời gian. Chúng ta sẽ có được những cành hoa lan phát triển rất nhanh, hoa rất tươi và đẹp. Trong mọi điều kiện thời tiết, nó đều phát triển và được hồi sinh hoa rất tốt. Những cây hoa lan nhỏ được phát triển nhanh và được khỏe mạnh hơn. Các bạn có thể xem từ những cách và trên kênh mình có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Cây nhỏ sẽ được lớn nhanh và dễ dàng, rễ được phát triển tốt. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công